Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thế giới kỳ dị sắp đến. Phát sóng trực tiếp toàn cầu mở, hàng tỷ người bị ném vào bản sao kinh dị, đấu tranh để tồn tại trước ống kính. Phòng livestream này của Tô Tiểu Ngư lại vô cùng yên tĩnh. Quần áo của anh ta rách đầy vết sẹo, đứng giữa bản sao của chú hề chết chóc. Người có năng lực cấp anh sẽ chết trong vòng 5 phút nữa. Ác quỷ lần lượt xuất hiện không phải là săn bắn, mà là cẩn thận bảo vệ anh ấy, sợ anh ấy gặp bất kỳ tai nạn nào. Màn hình nổ tung, đây là bản sao gì? Hắn là oan hồn tổ tông, quỷ đang bảo vệ hắn, sợ hắn chết, sao không ai biết? Một khi anh ta chết, thế giới kỳ dị sẽ tập hợp lại để tiếp tục tấn công. Hắn sẽ trở thành quỷ vương mới. Cô gái co ro trong bóng tối, tóc dài che mặt, hai đầu gối ôm chặt. Cô ấy đứng dậy đi về phía cửa sổ, kéo rèm cửa ra. Một tia sáng lạnh lẽo chiếu vào khuôn mặt trắng bệch của cô, đầy vết sẹo. Cô nhìn bầu trời tối đen, không có ánh sáng trong mắt, như thể rơi vào im lặng. Năng lượng tiêu cực vô tận trong cơ thể cô ta làm mọi người này chết vì hận thù, sẽ trở thành nguồn gốc của cái ác. Tôi đã làm gì sai? Cô ấy thì thầm khàn khàn, cha mẹ bị giết, tài sản bị cướp, bị sỉ nhục trong khuôn viên trường. Thế giới của cô ấy hoàn toàn sụp đổ, thế giới này sai trái, trái tim hắn như tro tàn. Trả thù là suy nghĩ duy nhất. Ngoài cửa có tiếng gõ cửa bạo lực và những lời lăng mạ chói tai. Tô Tiểu Ngư, con thỏ ngu ngốc này, mau mở cửa cho tao, hôm nay phải lột da của mày. Người phụ nữ nói chuyện là chiếm đoạt tài sản của bố mẹ cô ấy, là một con khốn ngày nào cũng đánh mắng cô ấy. Tô Tiểu Ngư quay người, một tia giận dữ lóe lên trong mắt, đập lên bệ cửa sổ, không chút do dự nhảy xuống. Gió gào thét, ánh mắt cô ấy không hối hận, nặng nề rơi xuống đất thất khiếu chảy máu. Nước đen trong cơ thể, năng lượng nổ tung như muốn nuốt trời đất. Lúc này trên bầu trời quận Tam Mao, một con rơi nhỏ vô hình với con người. 9527 chuyến bay nhàn nhã hát, chọn may mắn bước vào thế giới kinh dị. Tôi ghét đàn ông bạo hành gia đình nhất. Nó phát ra ánh sáng đỏ rực. Tên bụng to hút thuốc biến mất ngay lập tức. Người phụ nữ bị đánh đập ngơ ngác, lập tức đau đớn khóc. 9527 hài lòng gật đầu. Lại tiếp tục hát bay. Đột nhiên cảm thấy một luồng khí mạnh, một cột năng lượng màu đen quả bay lượn, âm khí tăng lên, quỷ vương lại sinh ra. Nó kinh ngạc không thể giải thích được kinh dị thế giới còn chưa đồng hóa. Nhân gian sao có thể xuất hiện quỷ vương cấp dị tượng. Nó nhanh chóng chạy tới ngọn nguồn. Nằm trên mặt đất là cô bé nhảy lầu. 9527 sốc vãi, lao oán khí của cô ấy. Đến quỷ linh đều tê dại, cảm giác được hồn phách của cô ấy chưa phân tán. Nó lập tức thi phát trận, đưa cô ấy vào thế giới kinh tổng, đồng thời dùng hết 90% lực lượng giúp cô ấy giữ lại thân thể và báo cáo khẩn cấp cho lão đại. Một lát sau bên tai chuyển đến mệnh lệnh, cho cô ta một cơ thể bất tử quy tắc. Người chịu trách nhiệm hướng dẫn. 9527 nhận xong tin nhắn, trái tim chấn động, sau khi chết lập tức thăng đến quỷ vương, còn gánh thân bất tử. Cô bé này đã trải qua chuyện gì? Thế giới kinh dị. Trong căn phòng cũ tối tăm, Tô Tiểu Ngư nằm trên sofa, hắn mở mắt nhìn môi trường xa lạ, nghi ngờ mình đã chết, nhưng nhịp tim trong lồng ngực rất rõ ràng, cơ thể cũng không bị tổn thương. Sau khi nhảy lầu không chết, đột nhiên con rơi nhỏ màu đen xuất hiện từ hư không. Tô Tiểu Ngư phản xạ có điều kiện lùi lại một bước, ánh mắt lại bình tĩnh. Cô ấy ngay cả chết cũng không sợ. Sao lại sợ một con rơi? Bổ sung năng lượng. Sau khi khôi phục tinh thần, 9527 thấy Tô Tiểu Ngư cười chào ngay lập tức. Này cô gái nhỏ, cô tỉnh rồi. Tô Tiểu Ngư sửng sốt. Mày đang nói à? Đúng vậy, 9527 bay. Khi đến, hai người nhìn nhau, Tô Tiểu Ngư mặt không biểu cảm. 9527 hơi thất vọng. Tôi tưởng có thể làm cô ta giật mình. Tô Tiểu Ngư ngược lại trực tiếp hỏi đây là nơi nào. Không phải tôi đã nhảy lầu sao? Không chết. 9527 ngẩng đầu lên. Đây là thế giới kinh dị. Tôi đã cứu cô, nhân tiện xử lý vết thương của cô. Mặc dù là Tiểu Ngư cứu cô, nhưng cô không cần phải làm thế. Từ này cô ấy không xa lạ, đã nghe nhiều lần từ những kẻ bạo hành, biết bạo lực đẫm máu ở đây. Thậm chí có quỷ. Cô ấy nhận thấy một cái kéo rỉ sét trên bàn. Nếu có quỷ ở đây, vậy thì chết ở đây. Có lẽ tôi cũng có thể biến thành ma. Thế là cô ấy không chút do dự cầm lấy kéo, đâm vào cổ mình. Máu phun ra. 9527 sốc kêu lên vãi chưởng. Cô điên à? Tô Tiểu Ngư nhắm mắt lại, máu chảy. Trong lòng chỉ còn lại một ý nghĩ, tôi muốn chết. Tôi muốn trả thù, tôi muốn mọi người xuống địa ngục. Cô ấy đã lộ hắc khí. 957 nghĩ thầm không hổ là quỷ vương tương lai. Nhưng miệng nó hơi cong, cười xấu hi hi, rất đáng tiếc. Cô không chết được đâu. Tô Tiểu Ngư mở mắt, nhìn chằm chằm vào nó. 527 giờ cô đang ở trong thế giới kinh dị. Nếu bị quỷ hoặc người khác giết, sẽ thực sự chết. Nếu bạn đã sẵn sàng, tôi sẽ rời đi, trò chơi sẽ bắt đầu. Tô Tiểu Ngư không muốn lề mề, đã sẵn sàng, mày đi đi. 9527 nhìn cô ấy vài giây. Nghiêm túc đấy.
Tương lai nhất định sẽ thành quý rất lợi hại, nhưng muốn chết không đơn giản như vậy. Tên tôi là 9527, cô có thể liên hệ với tôi. Vậy tôi sẽ đi trước. Nói xong nó liền biến mất. Trong mắt Tô Tiểu Ngư hiện lên một chút mong đợi. Nơi này có quỷ, chỉ cần mình đủ để chết. Chết chỉ là chuyện sớm muộn. Khi đang suy nghĩ, một âm thanh nhắc nhở vang lên. Trước mắt hiện ra giao diện chỉ có cô ấy có thể nhìn thấy. Người sống sót Tô Tiểu Ngư, chào mừng đến với thế giới kinh dị. Quá trình sinh tồn của bạn sẽ được livestream. Hãy cố gắng sống. Đăng tải trò chơi. Cảnh tượng lần này là tiểu khu. Bây giờ bạn đang ở phòng 201 trên tầng 2 của tòa nhà 4. Danh tính của bạn là nhân viên chạy vặt, chịu trách nhiệm nhận đồ từ chỗ chú hề chết ở tầng 1. Giao cho người thuê nhà trên tầng 2. Nhiệm vụ chính sống sót 3 ngày. Mọi thứ phải được giao đầy đủ. Thái độ phục vụ tốt. Đi ra ngoài phải mặc đồng phục. Không được ra ngoài vào ban đêm. Mỗi khi hoàn thành một tủ lạnh sẽ làm mới thực phẩm. Chú hề chết chóc là đội trưởng. Đừng phạm sai lầm, chú hề sẽ bảo vệ bạn. Người bình thường nhìn thấy những gợi ý này, phần lớn sẽ căng thẳng. Nhưng Tô Tiểu Ngư lại hưng phấn. Không phải tất cả đều là cơ hội chết sao? Cô ấy quay đầu, nhìn thấy trên ghế sofa xuất hiện một bộ đồng phục màu xám trắng, xấu xí. Nhìn một cái liền thu lại ánh mắt. Quy tắc thứ 3 của nhân viên chạy vặt, đi ra ngoài phải mặc đồng phục. Vậy thì cô ấy không mặc, hắn luôn phản cốt. 70kg cân nặng 69kg đều là phản cốt. Khi trò chơi mở ra, phòng livestream độc quyền của Tô Tiểu Ngư cũng đã bắt đầu. Người mới lần đầu tiên bước vào thế giới kinh dị, nền tảng sẽ tự động truyền hướng một số khán giả ủng hộ. Muốn thu hút nhiều sự nổi tiếng hơn thì phải dựa vào đặc điểm hoặc sức mạnh. Cô ấy có thể xem tương tác màn hình khi livestream, cũng có thể chọn ẩn đi. Chưa đầy 1 phút, phòng livestream có 4 người xem, hiển thị đồng bộ ở góc trên bên phải. Trò chơi này danh tính và nhiệm vụ của Tô Tiểu Ngư là nhân văn. Lúc này một màn hình xuyên qua cửa. Gọi tôi là đại ca, tôi sẽ dạy cô làm thế nào để sống 3 ngày. Tô Tiểu Ngư đang nghĩ, là màn hình bất ngờ khiến cô ta sửng sốt một chút. Giây tiếp theo, trong đầu cô ấy có thông tin cơ bản về livestream, cũng hiểu được tình hình. Vẻ mặt lạnh lùng phun ra 2 chữ không cần. Cô ấy không đến đây để sống 3 ngày. Trở thành quỷ sau khi chết mới là mục tiêu của cô ấy. Thế là cô ấy quay người đi về phía cửa phòng. Cánh cửa đó không phải là nỗi kinh hoàng đối với cô, mà là lối đi mới. Đúng là này một màn hình khác nhảy ra. Vẫn là người đó gửi đến. Cô muốn ra ngoài cũng phải mặc đồng phục. Cô đã xem quy tắc thứ 3 chưa? Gọi đại ca, tôi bảo đảm cô sống đến cuối cùng. Tô Tiểu Ngư bước chân một bữa. Giây tiếp theo lại một màn hình bật lên. Lời tốt khó khuyên. Cô gái nhỏ này trông không lớn lắm. Không thể giúp cô ấy cả đời. Chết sớm không tốt sao? Cô ấy trẻ như con gái tôi. Thật xui xẻo khi được chọn bởi thế giới kinh dị. Tô Tiểu Ngư nhìn màn hình cau mày. Muốn nói nhưng không biết nói như thế nào. Vì vậy, cô ấy chọn chặn màn hình. Định không để ý nữa. Khán giả thấy cô chặn màn hình, bắt đầu trêu chọc mẹ ơi. Cô bé này không lớn, rất cá tính. Người anh em kia nói đúng. Chết sớm, sống sớm. Tôi chắc là cô ấy không sống được 1 ngày. Tiếp cận để tách thế giới. Tô Tiểu Ngư không biết chuyện. Tiếp tục vặn mạnh tay nắm cửa nhưng cửa vẫn không mở được. Vì vậy, cô mở lại màn hình. Không nhận được nhiệm vụ chạy việc vặt. Cô bé không ra được, không biết sao. Lát nữa nhớ mặc đồng phục. Sau khi xem màn hình, cô trở lại sofa ngồi xuống chờ nhiệm vụ. Lời nhắc nhiệm vụ xuất hiện sau vài giây và nhận được nhiệm vụ phụ. Xin vui lòng đến tầng 1 tìm đội trưởng. Chú hề đã chết lấy lại đồ đạc và giao cho người thuê nhà của 206. Thấy nhiệm vụ, Tô Tiểu Ngư đứng dậy đi về phía cửa. Khán giả thấy cô không mặc quần áo, bắt đầu nói chuyện. Sao lại ngốc thế? Tôi đã nhắc cô ấy phải mặc quần áo. Cô ấy cảm thấy khó chịu, ngay lập tức đóng màn hình. Trong lòng nghĩ, cái chết mới là mục tiêu của tôi. Cô ấy cầm lên một cái kéo, trên đó còn dính máu của cô. Cửa mở thành công. Cái lạnh đang đến. Cô ấy đi về phía trước, tìm thấy lối đi bên ngoài lạnh lẽo và kỳ lạ. Bên cầu thang hình thành bởi xương trắng khiến cô cảm thấy ớn lạnh. Nhưng cô ấy không sợ, lại cảm thấy càng quỷ dị càng tốt. Cô dừng bước, nhìn vào cửa phòng bên trái và bên phải. Bỗng nhiên nghĩ, tại sao phải xuống tầng 1 để tìm chú hề chết? Chỉ cần gõ cửa quỷ là được rồi. Khán giả trong phòng livestream nghĩ rằng cô ấy sợ hãi. Có người nhắc nhở cô bé. Sợ thì về phòng mặc quần áo xong rồi mới ra ngoài. Nhưng Tô Tiểu Ngư không chút do dự, đi thẳng đến phòng 204. Giơ tay gõ cửa. Bây giờ xem giao diện livestream, tất cả đều chết lặng. Với hành động bất ngờ này, nhìn vào thế giới kinh dị, đó quả thực là phòng livestream khá nứt. Ngay lập tức, màn hình bật lên. Cô ấy thực sự mạnh mẽ. Bò con không sợ hổ. Vừa rồi còn có thể sống thêm vài phút nữa, bây giờ chắc chết sớm rồi. Người mới đi ngang qua, đây là Sito Jimmer, nhìn như quỷ. Trong ảnh, da của Tô Tiểu Ngư trắng bệch, tóc lộn xộn, gầy đáng sợ, tay cầm kéo.
mắt lạnh lùng, như một bóng ma. Cô không biết màn hình sống động như phế liệu, chờ cửa không biểu cảm. Cô tò mò về quỷ. Hiển thị phòng 204 là một con quỷ đẹp. Trong phòng có một cái cổ rất dài. Quỷ nam sắc mặt tái nhợt đang ăn bữa tiệc thịt người. Mặt say đắm. Quả nhiên thịt người là ngon nhất. Còn có thể tăng tu 6. Hắn là quỷ treo cổ chết. Trong thế giới kinh dị, quỷ phân thành tiểu quỷ, đại quỷ, ác quỷ, quỷ vương, quỷ đế, đẳng cấp càng cao, huyết quỷ, khoảng cách sức mạnh càng lớn. Tô Tiểu Ngư một khi chết là có thể trực tiếp trở thành quỷ vương. Đây cũng là nguyên nhân gây sốc cho hệ thống 9527. Bóng ma treo cổ bị tiếng gõ cửa ngắt lời, cáu kỉnh đứng dậy: ai làm phiền ta ăn cơm. Hắn mở cửa, nhìn thấy kéo của Tô Tiểu Ngư trong tay, mặt vô cảm, khi thế bức người, vốn muốn mắng người nhưng lại cầm miệng. Cô gái này tuy là người sống, nhưng tâm hồn linh hồn của cô đen như mực, đầy oán hận, điên cuồng hoang tưởng hủy diệt. Nếu cô chết, đó sẽ là cấp độ lịch quỷ, thậm chí còn hơn. Bóng ma treo cổ sợ hãi, hắn biết rõ loại người này không thể giết, nếu không sau khi chết lập tức biến thành quỷ trả thù, ngay cả hắn cũng không chịu nổi. Vì vậy, đóng cửa lại và khóa lại. Đổ mồ hôi lạnh, không được chế nhạo, hắn đang muốn ăn thêm chút thịt nữa. Đồng tử co lại rồi. Nếu như một con quỷ khác giết cô ta, toàn bộ khu vực này sẽ chết. Tôi phải nhanh lên. Thế là anh ta lập tức bắt đầu sắp xếp hành lý. Sắp xếp lại rồi đồng tử co lại. Tôi đã ký thỏa thuận không thể rời khỏi đây. Nghĩ đến hôm qua, người chạy việc vặt mới mà chú Hề quản lý đề cập, hắn hiểu ra người ngoài cửa chính là cô. Mà giờ phút này ngoài cửa, Tô Tiểu Ngư lần đầu tiên có sự bối rối trong mắt. Không chỉ cô ấy, phòng livestream khán giả cũng xem ngây người. Này là quỷ treo cổ phải không? Tại sao không phát trực tiếp? Khi tên khốn đó nhìn cô bé, có vẻ sợ hãi. Cô bé này giỏi lắm, vậy mà dọa được quỷ. Khán giả không nhận ra rằng quỷ có thể nhìn thấy linh hồn con người. Lần đầu tiên thấy quỷ sợ người. Tiểu Ngư đóng màn hình không biết phòng livestream đang náo nhiệt. Cô chớp mắt, mà cổ dài phía sau cửa. Là quỷ. Bản thân không mặc quần áo, tại sao không ăn mình? Cô nhớ đến lời con rơi 9527. Cô muốn chết, đâu dễ dàng như vậy. Cô nhìn về phía phòng 203, muốn thử vận may. Đang chuẩn bị gõ cửa, rơi 9527 giọng nói khẩn cấp vang lên: vãi trưởng, Tiểu Tổ Tông, cô đang làm gì vậy? Thỉnh thoảng trong lòng thầm nghĩ không cần mở miệng. Tôi đang tìm cái chết. Cô như vậy có khác gì nhảy lầu không? Tự tử cũng giống như tự sát. Cho dù chết cũng sẽ sống lại. Bạn nói thế. Tôi phải làm gì? Không phải cô đang làm nhiệm vụ sao? Bị quỷ chủ động giết chết thì không sống lại được. Nó giao diện nhiệm vụ. Nhiệm vụ chính thành công sống sót 3 ngày. Nhiệm vụ hiện tại, phòng 206. Đồ của người thuê đã đến nơi. Trong tay chủ Hề, vui lòng để lấy hàng và giao đồ đạc còn nguyên vẹn cho người thuê. Tại sao con quỷ đó không giết tôi? Cô tự mò mẫm đi, muốn chết không dễ. Tô Tiểu Ngư cúp điện thoại, quyết định tiếp tục làm nhiệm vụ. Gửi xuống tầng 1 để tìm chú Hề tử thần, quyết định không nghe theo quy tắc cố ý chỉ. Không tin chú Hề không giết cô. Khán giả trong phòng livestream đều bàn tán. Cô ấy không gõ cửa, bỏ đi, sợ rồi à? Cô ấy to gan, quỷ treo cổ dường như cũng sợ. Cô bé không mặc quần áo đi tìm chú Hề chết. Có trò hay rồi. Tô Tiểu Ngư phông màn hình từ lâu nên không biết. Đứng ở cửa thang máy bây giờ tầng 8 vẫn chưa xuống. Tô Tiểu Ngư suy nghĩ một chút, quyết định đi cầu thang bên cạnh. Cầu thang này đều bằng xương trắng, trông kỳ dị. Có lẽ cô ấy chưa nhìn thấy chú Hề chết, sẽ chết ở đây. Cô đi vào cầu thang tối tăm, ngay lập tức một cơn gió lạnh ập đến, nổi da gà và đổ mồ hôi. Trong lòng lại dâng lên mong đợi. Tuy nhiên, cô đi từ tầng 2 đến tầng 1, không có gì xảy ra ngoài lạnh. Khán giả trong phòng livestream cũng thất vọng. Tôi nghĩ cầu thang sẽ nguy hiểm. Không thấy gì cả. Nhưng họ không thấy. Cầu thang sau khi Tô Tiểu Ngư rời đi, di chuyển như sinh vật sống. Trên tường xuất hiện nhiều đôi mắt. Đôi mắt đỏ tươi lấp đầy cầu thang. Bóng ma xương là người phụ trách thang máy và cầu thang trong tòa nhà. Thực lực chỉ đứng sau ác quỷ. Chú Hề chết sau khi nhìn thấy linh hồn của cô bé. May là không có nuốt chửng tiểu cô nương này vào lần đầu tiên. Hắn thở phào nhẹ nhõm nhưng lo lắng không ngừng. Nếu một tiểu quỷ không có mắt làm tổn thương cô ta, toàn bộ tòa nhà đã chết. Tôi cần một người bảo vệ. Bảo vệ Tiểu Tổ Tông này. Tô Tiểu Ngư đi đến trước phòng 101. Đây là phòng của chú Hề chết. Khán giả trong phòng livestream căng thẳng. Cô không mặc trang phục nhân viên chạy vặt. Chú Hề chết chóc sẽ giết cô ấy. Chuẩn bị đi. Tôi ngồi trên bàn của trẻ em, đừng gõ cửa. Một số khán giả mới nhắc nhở cô ta. Nhưng Tô Tiểu Ngư đã đóng màn hình, không thể nhìn thấy trong sự căng thẳng của khán giả trong phòng livestream. Tô Tiểu Ngư gõ cửa số 101. Sau khi Tô Tiểu Ngư gõ cửa, cô ấy và khán giả trong phòng livestream đều nghe thấy. Trong phòng có 2 giọng nói. Một là cầu xin, đội trưởng.
Xin hãy cho tôi một cơ hội nữa. Lần sau nhất định sẽ nghe lời. Người không vâng lời sẽ bị trừng phạt. Ta phạt ngươi một tay. Tiếng hét vang lên. Khán giả trong phòng livestream ra đầu tê dại. Thế giới kinh dị mỗi ngày đều là mở đầu của những vụ giết người đẫm máu. Rất nhanh có người phát hiện Tô Tiểu Ngư dường như không sợ hãi, giống như đang mong đợi. Họ không nhìn nhầm, Tô Tiểu Ngư thực sự đang mong chờ những gì mình sẽ gặp phải. Chưa đầy 1 phút, cửa số 101 tự mở. Khán giả có đôi mắt phức tạp, có thông cảm, có kinh hỉ, cũng không hiểu. Tô Tiểu Ngư không chút do dự đi vào. Vừa vào cửa, cô liền thấy một người đàn ông ngồi trên mặt đất, mặt đau, tay trái không ngừng chảy máu, tay phải che vết thương lại, ngay cả tiếng hét cũng không dám phát ra. Phía trước hắn là một tên hề kỳ lạ, mắt đỏ, da trắng, miệng nứt đến má. Chú Hê chậm rãi nhổ ra một ngón tay đẫm máu, đó là bàn tay của người đàn ông đó. Hắn nhai chặt tay, từ từ ngẩng đầu lên, mang theo nụ cười lạnh nhìn Tô Tiểu Ngư. Người đàn ông mất tay cũng nhìn về phía cô, nhận thấy cô không mặc trang phục. Khoảnh khắc sốc còn hơn cả nỗi đau. Đây là chú Hề chết. Trên màn hình đều tê hết rồi. Người mất tay tỉnh luôn rồi. Đã xem vô số livestream kinh dị, cảnh này vẫn khiến người ta nổi da gà. Đây không phải là diễn, mà là chuyện thật. Xong rồi, cô bé, lần này xong rồi. Góc nhìn phòng livestream, đi theo Tô Tiểu Ngư vào phòng. Nhìn thấy hình ảnh trong nhà, khán giả đều đổ mồ hôi cho cô. Trong khi đó, người đàn ông gãy tay trong lòng cũng mắng. Cô gái này không phải viết rõ ràng ra ngoài phải mặc đồng phục. Đầu cô bé này có bị hỏng không? Ánh mắt hắn nhìn Tô Tiểu Ngư, đã giống như đang nhìn một cái chết. Nói đến cô gái nhỏ trước mắt này, lát nữa sẽ chết trước mặt mình. Người đàn ông đột nhiên cảm thấy mình bị mất một cánh tay. Hình như cũng không có gì to tát, dù sao thì anh ta vẫn còn sống. Mà giờ phút này Tô Tiểu Ngư nhìn tên hề chết chóc trước mặt, trong mắt mang theo một tia mong đợi. Khuôn mặt mèo mó, hung dữ kia càng dữ dội. Trong lòng cô ấy càng hưng phấn, càng đáng sợ. Nói rõ lần này mình thật sự có thể chết rồi. Sợ không biết, trong mắt cô ấy, tên hề chết chóc độc ác và kỳ lạ. Lúc này tâm trí lại phấn chấn. Chú Hề Tử Thần là quỷ mạnh nhất trong tòa nhà này. Ác quỷ treo cổ quỷ chết và cầu thang quỷ trắng, tất cả đều có thể nhìn thấy linh hồn tinh thần của Tô Tiểu Ngư. Bầu không khí như màu mực, là một con quỷ cấp cao hơn. Chú Hề chết nhìn thấy nhiều hơn. Hắn nhìn thấy đằng sau cô gái nhỏ này, giống như một người đã có uy lực đang cởi xích. Sát khí hưng hực, quỷ vương, tử thần. Chú Hề không thể tin vào mắt mình. Nếu cô gái này chết, rất có thể trở thành quỷ vương. Hắn đóng băng ngay tại chỗ, nhìn chằm chằm Tô Tiểu Ngư bất động. Bộ não của hắn hoạt động không nhanh. Đối mặt với tổ tiên này, hắn phải làm sao? Trong mắt người khác, chú Hề chết chóc đứng yên như vậy. Cái nhìn của cái chết, nó giống như chọn miếng thịt nào để ăn trước. Người đàn ông gãy tay không thể không nghĩ, xem ra tên Hề Tử Thần này cũng bị cô bé không mặc trang phục chạy việc vặt làm cho ngạc nhiên. Chú Hề chết chóc này đang nghĩ, hôm nay là một ngày tốt lành, có giao hàng tận nhà không? Màn hình trong phòng livestream đã nổ rồi. Mắt chú Hề thật sự là đang nghĩ xem nên ăn miếng nào trước. Người dẫn chương trình chạy đi, con không nhanh chóng mặc vào trang phục của người chạy việc vặt, hắn sẽ không ngốc chứ? Xong rồi, lần này thật sự xong rồi. Chú Hề chắc hẳn đang nghĩ, cảm ơn thế giới vì món quà, đồ ăn từ trên trời đến. Không ai tin rằng Tô Tiểu Ngư vẫn còn sống. Đứng đó bất động, dường như giây tiếp theo sẽ trở thành tàn xương trong miệng quỷ. Nhưng Tô Tiểu Ngư lại đột nhiên động đậy. Cô cầm một cái kéo, vô cảm đi về phía chú Hề chết chóc. Phòng livestream trực tiếp phát nổ. Cô ấy đang làm gì vậy? Nếu chủ động tiếp cận, lá gan này, tôi phục rồi. Các bạn nói xem có thể hắn muốn chết không? Ai muốn chết chứ? Cô ta có thể bị điên. Tô Tiểu Ngư từng bước đến gần, cả người đều ngơ ngác. Hắn nhìn thấy cái kéo trong tay cô, đột nhiên xuất hiện một suy đoán vô lý và táo bạo. Có lẽ cô bé này muốn giết chú Hề. Cô ta không biết tấn công vật lý không hiệu quả với quỷ. Màn hình cũng bắt đầu đoán đây không phải là muốn ám sát sao? Chỉ một cái kéo, cô ấy điên rồi, muốn chết cùng nhau sao? Chú Hề chết. Nhìn Tô Tiểu Ngư ngày càng gần, toàn bộ dây thần kinh đều sụp đổ đến cực điểm. Ác khí trên người cô gái nhỏ này thật kinh khủng. Hắn không dám động vào cô. Nếu hắn chết trong tay hắn, đừng nói chính hắn, cả tòa nhà này phải được chôn cùng. Sau khi suy nghĩ, chú Hề chết nhanh chóng đưa ra quyết định. Cô gái nhỏ này không thể chết ở đây. Cho dù cô là người sống, ta cũng muốn quỷ tổ tông cùng bảo vệ. Chú Hề chết, nhìn xuống cô bé đứng trước mặt mình. Hắn cười, thể hiện một nụ cười tự cho là rất thân thiện.
Trái tim người đàn ông gãy lạnh lẽ. Xong rồi, cô gái nhỏ này sợ là lại không còn nữa rồi. Màn hình nổ mạnh hơn rồi. Chú hề cười. Sinh tử khó lường. Chúc cô vui vẻ mỗi ngày trên thiên đường. Một cô bé nữa sắp chết. Đau quá. Mọi người đều nghĩ tên hề chết sẵn sàng ăn. Nhưng không ai biết hắn đang cố tỏ ra thân thiện. Tô Tiểu Ngư nhìn thấy chú hề cười với mình, nhưng vẫn không động thủ. Cô ấy không do dự, nâng kéo đâm mạnh vào bụng chú hề chết chóc. Kéo có hiệu ứng uốn ván, xâm nhập vào thân thể của chú hề. Chú hề chết đồng tử mở to, mặt không dám tin. Màn hình và những người đàn ông bị gãy tay đều chết lặng, không phải chứ? Cô ấy đâm thật rồi à? Cô bé này điên rồi đúng không? Không đúng, chú hề hình như đau rồi, tấn công vật lý có tác dụng. Nhưng điều còn tệ hơn nữa là giây tiếp theo. Phản ứng của chú hề chết, hắn cắn răng nói ra một câu, cô bé, thoải mái đi, nếu cô hạnh phúc, muốn đâm thì đâm thêm vài cái nữa đi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày xưa ở làng Điều Khắc Các có một người tên là Lý Tứ. Bình thường luôn thích gây rối trong làng. Cứ hay cướp đồ chơi của con nhà người khác. Đó là bắp cải trong vườn củ mù tạt. Hôm nay Lý Tứ đến tìm Trương Tam. Có lẽ bình thường làm nhiều chuyện xấu quá. Khi vào cửa, Lý Tứ không cẩn thận đã bị số nhà vấp ngã. Ngã như một con chó. Lý Tứ đứng dậy rất tức giận. Chạy đến ngưỡng cửa, giẫm mạnh lên ngưỡng cửa. Con nói muốn đạp hỏng ngưỡng này. Ông nội của Trương Tam nhìn thấy rồi nhanh chóng đi tới. Vội vàng tiến lên phía trước khuyên can cậu, thằng nhóc, mau xuống đi, đừng bước lên ngưỡng cửa nhà. Nói xong một cái đem Lý Tứ từ trên ngưỡng cửa đuổi xuống. Trương Tam hỏi ông nội tại sao không thể bước lên ngưỡng cửa. Cái này có gì không? Ông nội lắc đầu cũng không nói được. Chỉ nói với chúng tôi, đừng bao giờ bước lên ngưỡng cửa nhà. Sau khi ông nội đi rồi, Lý Tứ nói với Trương Tam, ông Lý thật là keo kiệt. Nói xong liền kéo Trương Tam đến nhà hắn. Lý Tứ là người giàu nhất làng. Vì vậy, ngưỡng là cao và rộng. Lý Tứ đang tức giận. Chỉ cần nhảy lên ngưỡng cửa nhà bạn, chỉ là một trận dẫm đạp. Đột nhiên hắn kêu, Lý Tứ không cẩn thận làm hỏng ngưỡng cửa. Ngã xuống đất. Nhìn vào ngưỡng cửa bị hỏng, Lý Tứ sợ hỏng không nhẹ. Vì vậy, Lý Tứ thì thầm với Trương Tam, đừng nói với ai. Nếu cha tôi mà biết được, ông sẽ đánh gãy chân con chó của tôi. Chuyện này đã bị giấu đi. Nời ngưỡng bị hư hỏng, cũng vẫn chưa sửa chữa. Nhưng không lâu, nhà Lý Tứ lại liên tiếp xảy ra bất hạnh. Đầu tiên là tất cả công việc kinh doanh của cha anh ấy bị người ta cắt đứt rồi. Và mẹ anh ấy cũng bị bệnh nặng. Đã chót, mà Lý Tứ cũng bị một trận bệnh nặng nằm liệt giường. Gia đình giàu có đột nhiên trở nên nghèo khổ. Đột nhiên một ngày, một vị đạo trưởng đi ngang qua nhà Lý Tứ, cảm thấy có gì đó không ổn trong nhà. Vào xem đã phát hiện ra nguyên nhân của sự việc. Ngưỡng ban đầu hoàn hảo giờ đã mục nát. Cha của Lý Tứ quỳ xuống cầu xin đạo trưởng giải quyết. Đạo trưởng cau mày nói ngưỡng cửa có thể chống gió, tích tiền. Giận ngưỡng phá tội, cần bù đắp tổn thất kịp thời, nếu không sẽ bị tổn thương và mất tiền. Dịch chuyển mất mát, trở thành không có gì. Cha Lý Tứ sợ hãi. Hóa ra tất cả đều là vấn đề ngưỡng cửa. Nhưng lúc này Lý Tứ đã bước vào đỉnh cao bất hạnh, rời bỏ cuộc sống. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi tôi còn nhỏ, anh họ tôi thường làm tôi sợ. Anh ấy kể cho tôi nghe về đầu những năm 80. Lúc đó anh ấy chỉ mới vài tuổi. Ở làng bên cạnh xuất hiện một thầy ma. Nghe anh trai tôi nói, đại khái là như thế này. Một đêm, một chàng trai tên là Tiểu Mã nửa đêm đi vệ sinh. Nhà vệ sinh ở nông thôn rất đơn giản, chỉ là đào một cái hố trên mặt đất, trên đó tùy tiện xây một cái nhà kho gỗ nhỏ đơn giản. Bên cạnh nhà vệ sinh thường là chuồng lợn, hoặc là nuôi gà nuôi vịt. Mà nhà hắn bởi vì chỉ có một con lợn, gà nhiều hơn, vậy nên trực tiếp nuôi cùng nhau. Khi Tiểu Mã này đi vệ sinh thì trời tối, hơn nữa lại không có ánh trăng. Mơ màng nhìn thấy trong chuồng heo, hình như có một con bò đen. Hắn nghĩ đó là một con trồn hay gì đó. Trước đây ở nông thôn, trồn thích ăn trộm gà nhất. Vì vậy, anh ta nhặt một viên đá từ mặt đất, ném vào cái bóng đó.
trong miệng còn mắng cút đi cho lão tử. Nhìn gì? Tin hay không thì rớt mày. Sau khi ném đá, bóng đen kia lắc lư rồi biến mất. Lúc này Tiểu Mã cũng không quá để ý. Đi vệ sinh xong quay người đi ngủ lại. Sáng sớm ngày hôm sau, Tiểu Mã bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa bên ngoài. Hắn đứng dậy ra ngoài nhìn. Lập tức sợ đến hồn đều không còn nữa. Trong chuồng heo nhà anh ta gà lộn xộn, con vật chết ở khắp mọi nơi. Chầu dân làng đi qua, khi kiểm tra nguyên nhân gà chết, tất cả gà đều chảy máu và chết. Bất cứ nơi nào khác đều tốt, toàn thân không còn một giọt máu nào nữa. Ngay cả con lợn to lớn của nhà anh ta cũng vậy. Mọi người đều sợ hãi, cảm thấy chuyện này dù sao cũng không thể là con trồn làm được. Thế là tôi hỏi Tiểu Mã, có phải gần đây đã làm điều gì sai trái không? Đắc tội với Sơn Thần nương nương rồi không? Lo lắng ác quỷ do Sơn Thần thả ra, trừng phạt họ. Nghe mọi người nói vậy, Tiểu Mã đương nhiên là không thừa nhận. Nhưng ngay đêm hôm sau, lại có một con gà vịt của nhà dân làng bị hút khô. Giờ thì cả làng đang căng thẳng. Vì vậy, những người đàn ông trong làng đã hô hào. Mỗi tối đều làm theo cách dân gian, gõ cồng chiêng và chống tuần tra xung quanh. Nhưng ngay cả như vậy vẫn không có tác dụng gì cả. Con quái vật đã tránh chúng, lặng lẽ cắn trước tiết gà và vịt của gia đình khác. Khi những người đàn ông phát hiện thì những con gà và vịt đó đã không còn sống từ lâu rồi. Chuyện lớn như vậy đã xảy ra, người già trong làng không ngồi yên được nữa. Họ nhất trí nghĩ chắc chắn là do thầy ma làm. Phải đi mời đạo sĩ đến đầu hàng. Nếu không, hắn ta vẫn hút máu động vật. 1 năm dưới nữa, sau khi con quái vật này thành tinh, sẽ bắt đầu hút máu người. Vì vậy, người dân trong làng đã xuống núi suốt đêm, mời đạo sĩ Trương nổi tiếng nhất 10 dặm 8 dặm đến đây. Trương đạo sĩ vừa đến xem cảnh tượng trước mắt, cứ lắc đầu, hỏi rằng có đứa trẻ nào dưới 10 tuổi chết trong làng không? Chú Mã trong làng này đột nhiên nhảy ra nói, năm ngoái, một bé gái 8 tuổi bị ốm và chết, chôn trong một bãi đất trống ở phía sau núi. Đạo sĩ Trương vừa nghe xong sắc mặt liền đột nhiên thay đổi. Hắn nhìn Mã ra nói, bé gái 8 tuổi này, bản thân cái này xác nữ chính là âm khí khẩn trụ, ngươi còn chôn dưới đất. Bây giờ đã hơn 1 năm rồi, tôi em là đã thành thây ma thủy tổ rồi. Nghe điều này, người già trong làng sợ hãi, vội vàng cầu xin đạo nhân, nhất định phải nghĩ cách cứu người dân. Nếu không, một khi thủy tổ xuất hiện, cả làng sẽ chết. Trương đạo sĩ suy nghĩ một lát sau, bảo một vài dân làng nhanh chóng đi tìm xăng và giấy đỏ. Còn phải tìm dây khóa dài rất chắc chắn. Sau đó tìm thêm vài người nữa, đi lên núi sau chặt một ít gỗ đào. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, phụ nữ và trẻ em trong làng ở nhà, tất cả những người đàn ông trẻ đi theo Trương lão đạo, cùng nhau lên núi. Đến đó, mọi người rõ ràng đã phát hiện ra một số tình huống. Ngôi mộ của cô gái nhỏ rõ ràng đã bị động vào. Cỏ xung quanh đều siêu vẹo, giống như ai đó đã trèo ra từ bên trong. Sau khi Trương đạo sĩ làm phép, để mọi người khiêng quan tài ra mở cửa. Khoảnh khắc quan tài mở ra, mọi người hít một hơi lạnh, đều vẻ mặt không thể tin được nhìn cảnh tượng trước mắt. Cô bé đã chết hơn 1 năm này nhắm mắt lại, sắc mặt hồng hào, móng tay và tóc đều dài ra rất dài. Hơn nữa ngực của nàng dĩ nhiên còn đang hơi hơi phập phồng. Trương đạo cả kinh hét lên, nhanh lên, nhanh chóng bọc cô ta bằng giấy đỏ, sau đó buộc lại bằng dây thừng. Đạo sĩ Trương lại nói, trái tim của cô gái này đã nguyền rồi, sẽ sớm sống lại, tự do di chuyển ngay cả khi ban ngày. Nếu đến lúc đó hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Một dân làng buộc xác cô gái lại, sau đó theo lời Trương đạo sĩ, đặt vào bên khung gỗ đào cực tốt trước đó, đổ rất nhiều xăng vào. Một ngọn lửa đã đốt cháy anh ta. Sau đó Trương đạo sĩ đã đưa ra một lời cảnh báo rằng nơi đó những đứa trẻ chết trong làng không thể chôn ở đó, nếu không sẽ gây ra rắc rối lớn. Từ đó về sau, trong làng luôn là người sống bình thường. Cho đến bây giờ, hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Nhớ hồi trung học, tối hôm đó lớp tự học đột nhiên mất điện, bên trong lập tức bắt đầu kích động. Lúc đó rất vui vẻ. Chuyện xảy ra là do máy phát điện của trường bị hỏng.
Từng cái một của thực có thể nổ bốp bốp nở hoa. Đáng tiếc đâu có chuyện trùng hợp như vậy. Cô giáo gõ mạnh 2 cái lên bàn. Trong lớp học lập tức yên tĩnh lại. Lát nữa sẽ kiểm tra. Học sinh có nến thắp nến tự học trước. Học sinh không có nến. Có thể là ở chỗ bạn học có nến. Đáng tiếc là có rất ít bạn học có nến. Ánh sáng mờ, bên trong lớp học lại bắt đầu kích động. Tôi còn nửa ngọn nến. Sau khi thắp sáng, trò chuyện với bạn cùng bàn. Trong bầu không khí tối tăm này, bạn cùng bàn kể chuyện ma. Kể cho bạn nghe một chuyện khi tôi học trung học cơ sở. Một chuyện rất kỳ lạ đã xảy ra. Lúc đó cũng là buổi tối tự học. Buổi tối tự học vẫn chưa bắt đầu. Có một thiếu niên ngồi rất ngoan trong lớp học. Đột nhiên lao ra khỏi lớp học mà không báo trước. Chạy đến sân chơi liền bắt đầu điên cuồng đào đất. 2 tay đào đều là máu. Đoán xem hắn đã đào được cái gì? Vâng, đào ra quan tài. Thiếu niên kia nhìn thấy quan tài đột nhiên liền bất động. Cũng không đào nữa. Sau đó, hắn lại giống như mất hồn. Mỗi ngày đi học đều không có tinh thần, như cây non bị hút sức. Vấn đề là không lâu sau đó, đứa trẻ này đột nhiên biến mất. Thật kỳ lạ. Tôi nghe rất cuốn. Vào thời điểm đó, nó đã được lan truyền rộng rãi giữa các sinh viên. Trước khi trường được xây dựng, đó là nghĩa trang. Cho nên đào ra quan tài cũng là bình thường. Vấn đề là mọi người biến mất. Điều này hơi kỳ diệu. Không đúng. Câu chuyện này sao có chút quen thuộc. Một tiếng động trong đầu tôi, hình như nhớ ra cái gì đó. Nhân vật chính của câu chuyện này hình như là tôi. Ai đã lan truyền thái quá như vậy sao? Nhớ ra đó hình như là một buổi chiều ngày mùng 1. Tôi đang chơi trên sân chơi với một cái đĩa. Trời vừa mưa phùn, đất mềm. Tôi liên tục ném đĩa lên trời. Bay cao, đĩa rơi từ trên trời xuống và cắm vào bùn. Chơi thật là vui. Kết quả có một lần đĩa rơi xuống trực tiếp vỡ vụn. Đi qua xem, dường như có một khối gỗ cứng bị chôn vùi trong bùn. Tôi tức quá. Đĩa CD lúc đó cũng là một vật hiếm. Bị cây gỗ này làm vỡ. Câu chuyện bắt đầu từ đây. Lúc đó lớp tự học buổi tối còn chưa bắt đầu. Có một thiếu niên ngồi rất ngoan trong lớp học. Đột nhiên lao ra khỏi lớp học mà không báo trước. Thực ra là trước khi tự học tối hôm đó. Đột nhiên tôi nhớ đến khúc gỗ này. Hơi tức giận, cầm hàng chạy đến sân chơi. Muốn đào khúc gỗ đó ra. Chạy đến sân chơi liền bắt đầu điên cuồng đào đất. 2 tay đào đều là máu. Thực ra là khi đào ra khúc gỗ đó, mấy bạn học vây lại xem náo nhiệt. Tôi không quan tâm đào. Khu vực đào ngày càng lớn hơn. Nhìn bên trên vẫn còn sơn màu đỏ đen. Đoán xem tôi đã đào được cái gì? Đào ra quan tài. Thiếu niên nhìn quan tài kia đột nhiên không nhúc nhích. Cũng không đào nữa. Thật ra, lúc đó bên cạnh có người đột nhiên nói đây là quan tài. Sợ hãi, trong lòng lạnh không dám đào nữa. Phản ứng lại liền chạy về lớp. Sau đó, người này giống như một linh hồn. Mỗi ngày đi học đều không có tinh thần, cũng không quan tâm gì. Vấn đề là không lâu, đứa trẻ này đột nhiên biến mất. Thật kỳ lạ. Thực ra là thời gian sau đó, tôi bị bạn học dụ đến quán net. Dần dần nghiện các trò chơi quán internet cỏ, thường xuyên nửa đêm chạy lên mạng. Ban ngày thì buồn ngủ. Kết quả học tập có thể nhìn thấy bằng mắt thường, bắt đầu giảm sút. Gia đình không còn cách nào khác đành phải chuyển trường cho tôi. Gửi đến một nơi có người thân ở đó. Trường học của giáo viên, nghĩ có thể quản lý tôi. Không ngờ những gì ghi lại là tôi đã biến mất. Đó là cách tin đồn xuất hiện. Không ngờ trong đời còn có thể ăn được dưa của mình. Tôi vội hỏi bạn cùng bàn. Trường trung học cơ sở bạn vừa kể, bạn cũng học ở đó đúng không? Bạn học ngạc nhiên hỏi làm sao tôi biết được. Vẫn chưa đợi tôi trả lời. Tôi biết rồi, bạn cũng học ở đó phải không? Lúc đó câu chuyện này được lan truyền rộng rãi, cả trường đều biết. Tôi nổi tiếng thế sao? Quên đi, cũng không nói sự thật với cậu ta nữa. Tôi chỉ muốn hỏi bây giờ câu chuyện này còn tồn tại không? Bây giờ truyền lại phiên bản nào rồi? Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Các bạn đã bao giờ nghe nói về người lưỡi dài chưa? Dù sao tôi cũng chưa từng nghe qua. Chuyện này xảy ra khi tôi còn nhỏ. Nhờ đó là một màu đen rất trắng. Đêm đó làng chúng tôi có một người đàn ông trẻ tuổi tên là Vũ Bão. Thường đi dạo vào ban đêm. Đi dạo vào một khu rừng. Không biết sao đột nhiên có gió lớn. Rồi quay lại và đi về làng. Qua lại phát hiện lại đến chỗ cũ. Cái này để mắt đến ông già rồi. Chẳng lẽ đây là ma dẫn dắt? Anh vừa bị lạc, đột nhiên bay ra. 1-2 lời không nói, trực tiếp xuyên qua anh ta. Ngay cả động tác dư thừa cũng không có. Đi rất bình yên. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi một tiếng động lớn. Ngựa có 8 con. Tôi bước ra khỏi cửa, thấy
thấy có rất nhiều người vây quanh một cái gì đó. Tôi nhìn kỹ hơn, là Vũ Bão. Điều đáng sợ là mắt của Vũ Bão mở to. Chắc là lúc sắp chớp. Đã thấy một cái gì đó rất đáng sợ. Đột nhiên thân thể Vũ Bão bốc ra khói đen. Tôi vừa nhìn là biết bị tà vật làm tổn thương. Đến nửa đêm, tôi đang ở trên con đường nơi Vũ Bão chớp, chờ con quỷ đó xuất hiện. Nhưng đợi lâu lắm rồi, thứ đó chưa bao giờ xuất hiện. Ngay khi tôi định về nhà, đột nhiên nghe thấy một tiếng hét từ xa ngàn dặm. Mặc dù rất xa, không có cách nào, tôi chỉ có thể bay lên bầu trời. Đến hiện trường, phát hiện tôi đã đến muộn. Người ta không còn thở nữa. Tôi đi theo hướng của thứ đó. Cùng một tia chớp trong nháy mắt, đến một khu rừng. Phía trước có một ngôi mộ. Trong tay tôi lập tức triệu hồi một con reo bự. Đừng trách tôi, chỉ có thể trách ngươi làm ác quá nhiều. Chúng ta sẽ xẻ ngôi mộ đó ra ngay lập tức. Con quái vật đó xuất hiện. Tôi cũng không muốn nói chuyện với anh ấy quá nhiều. Trực tiếp một con reo phăng xuống. Lưỡi reo đó hơi mạnh. Sao anh lại đánh tôi? Người đã giết người của làng tôi. Và hỏi tại sao tôi lại tấn công ngươi? Tôi đã ở đây hàng nghìn năm, không bao giờ làm chuyện đó. Chắc là anh đang tìm nhầm cái bên cạnh phải không? Tôi lập tức sượng. Phang nhầm mồ rồi. Tôi lập tức xin lỗi anh ấy. Anh ơi, xin lỗi. Cái này anh lấy kim khâu vẫn có thể khôi phục được. Sau khi tôi xin lỗi, tôi đi đến một ngôi mộ khác. Chuyện này có liên quan gì đến ngươi không? Không liên quan, tôi chỉ muốn giết ngươi. Một con reo đi xuống trực tiếp chém chết anh ta. Tôi xử thẳng. Nhưng mà nghĩ hắn xấu xa như vậy, lại hại nhiều người như vậy. Tôi lại hơi tức giận, lại quay lại thêm một phát nữa. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn đã bao giờ nghe nói về màu đỏ và trắng? Hoàn hảo. Không sao đâu. Xem xong video bạn sẽ biết. Chuyện này xảy ra khi tôi còn nhỏ. Lúc đó vì quá nghèo, thức ăn cũng không ngon lắm. Từ nhỏ tôi đã ốm yếu, cũng thường xuyên gặp phải một số thứ không sạch sẽ. Ông nội tôi quyết định đưa tôi lên núi bái sư phụ Ngụy. Rất nhanh sẽ lên núi. Lúc này, một vị đại sư đột nhiên xuất hiện trước mặt chúng ta. Sư phụ, đứa trẻ này từ nhỏ đã ốm yếu, cầu người cứu đứa nhóc. Vậy là tôi đã sống trên núi. Sau một thời gian không gặp, cũng coi như là thành công rồi. Hôm nay do lâu quá không gặp ông nội, tôi quyết định xuống núi thăm ông nội. Vì con đường quá xa, đi được nửa đường thì trời tối. Nhưng hôm nay cũng là ngày trăng sáng, vẫn có thể nhìn rõ đường. Không lâu sau đã đến một khu rừng nhỏ. Lúc này đột nhiên trong rừng nổi lên một trận sương mù dày đặc. Đột nhiên cảm thấy một trận âm khí tấn công. Lúc này trước sau đều truyền đến âm thanh chói tai. Không tốt, tôi tu luyện lâu như vậy, sao vẫn tệ như vậy? Cái gì cũng có thể gặp được suối quẩy. Từ từ, phía trước tôi xuất hiện một đôi đội chào hôn. Ngay lập tức não tôi ù đi. Đêm trọng đại chết tiệt này, sợ cũng không phải thứ gì tốt. Tôi quay lại và chuẩn bị chạy. Nhưng vừa mới quay lại, phía sau lại xuất hiện một đội khiên quan đội mũ. Chẳng lẽ tôi sắp lạnh chót rồi sao? Không phải tôi đã từng luyện tập sao? Tại sao tôi lại chạy? Tôi rất dũng cảm, và tôi đã đứng đó, chờ họ từ từ quay lại. À, sư phụ cứu tôi với. Dừng lại. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhà tôi có một cánh đồng ngô, cách làng rất xa. Những năm đó, trộm cắp rất hung hăng, đặc biệt là mùa thu hoạch. Để bảo vệ lương thực cho một năm, mỗi khi đến mùa thu hoạch ngô tôi đều phải đi canh gác. Năm đó tôi dựng một cái lều gỗ nhỏ bên cạnh một cái ao. Tôi ở đó cả ngày lẫn đêm.
Những ngày tháng canh ngô là những ngày vui vẻ nhất với tôi. Nhìn thấy những lõi ngô vừa thô vừa dài, trong lòng tôi cảm thấy vô cùng thoải mái và an nhàn. Một đêm, mặt trăng như một chiếc cầu bạc treo cao cao trên không trung. Tôi vui vẻ đi ra khỏi lều gỗ, đi dọc theo lều gỗ vài vòng. Chẳng mấy chốc đã nửa đêm rồi. Bọn trộm chắc cũng đã quay về ngủ cả rồi. Tôi cũng nên về nghỉ ngơi rồi. Tôi tự nhủ, chui vào lều gỗ và lên giường, ngủ thiếp đi. Không biết từ khi nào, trong mơ hồ, tôi nghe thấy ma đang nói chuyện ở đầu giường. Một con ma nói, các ngươi xem người này ngủ ngon thật. Hay là chúng ta khiêng cậu ta ra ngoài đùa giỡn một trận. Một con ma khác liền đồng ý. Giữ chặt nhé, đi thêm vài bước nữa là đến rồi. Lại đi thêm một đoạn đường nữa. Tôi được đặt nhẹ nhàng trên mặt đất. Một lúc sau, có rất nhiều con ma quay quanh tôi la hét. Đến nhà tôi chơi, nhà tôi có thịt người tươi ngon. Đến nhà tôi chơi, nhà tôi có bánh bao vừa ra lò. Sau đó, bọn nó tràn lên. Lôi lôi, kéo cáo, giành giật tôi. Lúc đó tôi giống như một con búp bê vải đáng thương, bị một đám trẻ tàn nhẫn xé xác. Sự tàn phá dữ dội trong một thời gian dài. Đột nhiên nghe thấy một con ma nói lớn, đừng giành nữa. Đừng giành nữa, nghe ta nói một câu. Câu nói này như sét đánh, khiến tất cả con ma đều sợ hãi. Con ma kia nói, trời sắp sáng rồi, nếu không đưa cậu ta về thì không kịp nữa đâu. Bọn chúng nhanh chóng hùa theo, đúng. Mau đưa cậu ta về, nếu không sẽ thì rắc rối. Sau đó, bọn chúng bảy tay tám chân khiêng tôi lên, đi dọc theo con đường quay về, đến lều gỗ. Chúng ném tôi lên giường, sau đó biến mất. Không biết đã qua bao lâu rồi, tôi mơ hồ ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau, khi tôi thức dậy, cũng đã là buổi trưa rồi. Toàn thân không có sức lực, từ từ đứng dậy khỏi giường. Sau khi ăn cơm vẫn cảm thấy mệt mỏi, lại leo lên giường tiếp tục ngủ. Không biết qua bao lâu, lại nghe thấy tiếng bàn tán của những con ma. Trong mơ hồ, lại bị bọn nó khiêng đi. Tôi được đưa ra khỏi lều gỗ, đặt yên ổn trên mặt đất. Một đám yêu ma khác la hét đi đến. Chúng ta chơi ném tú cầu đi. Được thôi, chúng ta sẽ chơi ném tú cầu. Rồi tiếp theo tôi bị ném lên trời, cao mấy chục mét. Khi ném lên, trái tim tôi như bị thứ gì đó đè nén lại, hơi khó thở. Khi rơi xuống, tim tôi như muốn rơi ra ngoài. Bọn nó vừa ném tôi lên không trung, vừa la lên, ném cao thật. Vui quá đi. Ném được một lúc, bọn chúng dừng lại thở hổn hển. Một con ma lại nói, chơi như vậy thì mệt quá. Chúng ta đưa cậu ta đến núi băng, biển lửa chơi một chút, các người nghĩ sao? Bọn chúng cổ vũ la lên, được. Tôi lại bị khiêng lên cao và bay về phía trước. Đột nhiên chỉ nghe thấy tiếng gió bên tai. Bay được một đoạn, một con ma nói, để cậu ta mở mang tầm mắt như thế nào. Rồi một con ma nhìn vào mắt tôi, thổi nhẹ một hơi. Tôi mở mắt ra, chỉ thấy 4 con ma toàn thân trắng bệt, đưa tôi lên vai. Phía trước là một ngọn núi băng cao nghìn trượng, đang chặn đường. Tôi nhìn lên, còn chưa thấy đỉnh núi, thì bị 4 con ma khiêng vào trong núi băng. Một luồng khí lạnh buốt, lông trên người tôi cảm giác như đang bị cạo sạch. Tôi đau đớn hét lên, nhưng càng kêu đau, thì 4 con ma kia càng phấn khích. Không biết đã qua bao lâu, thì nghe thấy một con ma nói, tiêu rồi. Sau đó, 4 con ma đó đưa tôi ra khỏi núi băng. Lúc này tôi cảm thấy ấm áp hơn rất nhiều. Vẫn chưa đợi tôi ấm áp hơn một chút, lại có một con ma nói, đưa cậu ta đi biển lửa chơi đi, cho cậu ta ấm áp một chút. Bọn chúng lại bay về phía trước. Thời gian khoảng một tách trà, thì bọn chúng dừng lại. Tôi cảm thấy một luồng nhiệt nóng bao trùm lấy tôi. Tôi nhìn lên, chỉ thấy phía trước là một biển lửa. Ngọn lửa cháy cao nghìn trượng lên đến tận bầu trời, khiến người ta rùng mình. Tôi còn chưa kịp chuẩn bị, đã bị đem vào biển lửa. Tôi giống như một con bướm đáng thương. Mới một lúc, quần áo của tôi, râu, tóc đều bị nhuốm lửa. Tôi sợ hãi,
hét to lên với 4 con ma, cháy rồi. Cháy rồi, cứu mạng đi. 4 con ma đều không để ý đến tôi, cười lớn, một mực bay vào lửa. Cuối cùng tôi cũng không chịu nổi nữa, ngất ngay tại chỗ. Khi tôi thức dậy, một đám yêu ma đang vây quanh tôi. Cười nghiêng ngửa, tôi sống dậy. Tôi nhìn lên chỉ thấy xung quanh rất quen thuộc. Nghĩ kỹ lại, đây không phải phần mộ của nhà họ Mã sao? Lại nhìn sang những con ma đang đùa giỡn với tôi. Nhìn thấy có nam, có nữ, có già, có trẻ. Tất cả đều mặc đồ trắng. Tôi vùng vẫy đứng lên. Nhưng vừa đứng lên thì bị một con ma chặn lại. Con ma đó đang ở trước mắt tôi, lại nhẹ nhàng thổi một hơi. Lúc này tôi lại không thể cử động, ngay cả mở mắt cũng khó. Bọn chúng 7 tay 8 chân khiêng tôi về lều gỗ. Vào lều gỗ, tôi bị ném mạnh lên giường. Sau đó, những con ma đã biến mất. Ngày hôm sau bầu trời trong xanh trở lại. Toàn thân tôi đau nhức không chịu nổi. Tôi mở mắt nhìn từ trên xuống dưới. Không có bộ quần áo nào cả người trần trụi, lại chạm vào da mét. Ôi trời ơi, bộ râu đẹp đẽ tuyệt vời đã bị đốt cháy rồi. Lại chạm vào mái tóc đen tuyền, cũng bị đốt cháy hết. Tôi nhảy ra khỏi giường và chạy về nhà. Sau này, cho dù Ngô bị trộm hết, tôi cũng không dám đến đây nữa. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ở nông thôn có một nơi không được đi bừa bãi. Nó có thể rớt người. Đó là sân khấu. Đó là nơi diễn kịch. Nó xảy ra khi tôi còn nhỏ. Bà tôi luôn sống ở nông thôn. Sau đó mỗi năm mùa đông và mùa hè, ngày lễ quốc khánh hay gì đó, bố tôi sẽ gửi tôi đến nhà bà ngoại vài ngày. Nói là để tôi đi cùng bà nội. Thực ra, anh ấy và mẹ tôi cũng muốn thư giãn. Sau khi đến nhà bà tôi và bà nội ăn cơm xong nói chuyện 2 câu. Đi chơi thôi. Định đi tìm anh ngu đầu làng đi chơi. Trên đường đến nhà anh ấy sẽ đi qua một sân khấu nhỏ. Nghe nói đã lâu rồi, không ai hát trên đó nữa. Hơn nữa còn có gió giật mạnh. Tôi nhanh chóng bỏ đi. Đến nhà Tiểu Ngưu, hắn đang xem phim của Tiểu Mão review cực hay. Tôi hét lên, tiểu tử kia, còn xem nữa không? Xem như ông lão 90. Cười ngơ ngác. Hỏi tôi sao tôi về. Nói muốn chơi với tôi. Chơi đến khi trời tối. Tôi vừa chuẩn bị về nhà. Khi tôi quay lại và đi ngang qua sân khấu nhỏ này, tôi nghe thấy tiếng hát lảm nhảm. Tôi quay đầu nhìn. Vừa kịp đến bên cạnh sân khấu. Âm thanh của vở kịch đến từ sân khấu. Nhưng trên sân khấu chẳng có gì cả. Không biết là ai hát. Tôi thấy lạ. Không biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi không thích đi xem kịch, không tự giác liền đi đến chỗ sân khấu. Khi tôi bước vào, tôi có thể nhìn thấy mơ. Trên sân khấu có 2 người. Tất cả đều mặc trang phục. Khuôn mặt mơ hồ cũng bắt đầu trở nên rõ ràng. Vẽ một khuôn mặt hoa lớn. Tôi cũng không biết đó là ai. 2 người trên sân khấu vừa hát vừa đánh nhau. Đặc biệt náo nhiệt, tôi không hiểu, nhưng xem họ đánh nhau cũng thấy rất thú vị. Cuối cùng hình như một người thắng rồi. Người kia còn kêu mấy tiếng. Người kia đánh thắng mặt hoa, hướng ta đi tới. Đưa tay kéo tôi lên sân khấu. Tôi rất nghe lời đưa tay ra. Ngay khi tôi định đặt tay lên tay anh ta, có người vỗ mạnh vào vai tôi, làm tôi sợ. Tôi nhìn lại. Chụp lại tôi là bà tôi. Hơn nữa còn rất tức giận. Hỏi tôi về muộn thế này, hơn nửa đêm còn muốn bò lên sân khấu. Không. Kéo bà tôi đi. Tôi muốn chứng minh với bà rằng có người trên sân khấu. Nhưng vừa quay đầu lại phát hiện trên sân khấu không có ai. Cứ như vậy theo bà nội về nhà. Sau khi về đến nhà, bà nội cho tôi một trận huấn luyện. Nhiều năm trước, 2 người đó là diễn viên trong làng. Vào ngày lễ hoặc có đám cưới gì đó, sẽ có người mời họ hát. Sau đó người Nhật đến, biết họ biết hát. Tôi cầm súng ép họ hát. Để sống sót, họ chỉ có thể hát trên sân khấu. Người Nhật đang ở dưới đài nghe. Sau này thì sao? Hình như có một gian tế nào đó, có người báo cáo rằng họ đã hát cho người Nhật, nên là kẻ phản bội, lộn xộn rồi bị bắn chết. Sau khi họ chết,
Bắt đầu có tin đồn sân khấu bị ma ám. Nhiều hơn một người, buổi tối nghe thấy trên sân khấu có người đang hát kịch. Hơn nữa, trên sân khấu đó cũng có rất nhiều người chớt. Có kẻ chớt bên trong, cũng có kẻ uống thuốc trừ sâu chớt trên đó. Nghe đồn bọn họ đều là bị hát kịch dụ dỗ quá khứ hại chớt. Bà tôi nói tôi có số mệnh lớn, may nghe tiếng bà gọi. Nếu không có thể mạng sống sẽ không còn nữa. Còn bảo tôi ở nhà đợi bố tôi đến đón. Năm đó tôi bị gãy tay. Không biết có phải như bà tôi nói không? Bởi vì tôi đã nhìn thấy họ, cho nên mới có tai họa. Dù sao sau này tôi lại đến nhà bà chơi, luôn luôn cách xa sân khấu đó. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn đã bao giờ nghe thấy tiếng chó sủa vào giữa đêm và không thể ra ngoài chưa? Văn hóa dân gian, nửa đêm chó sủa ngoài cửa là biểu tượng của cô Sima. Lúc này đừng mở cửa ra ngoài kiểm tra tình hình, nếu không sẽ gặp phải chuyện xấu. Nhà Đại Phi không có chó, nhưng nửa đêm luôn nghe thấy tiếng chó kêu ngoài cửa. Nhiều lần bị chó đánh thức. Hôm nay Đại Phi đi ngủ sớm rồi. Nửa đêm đột nhiên nghe thấy ngoài cửa lại vang lên tiếng chó sủa. Đại Phi rất tức giận. Sủa gì vào nửa đêm? Hôm nay không dọn dẹp ngươi thì ta không phải là ông nội thật sự của ngươi. Đại Phi vừa từ phòng đi ra, tôi thấy ba tôi đang đứng trong đại sảnh. Bà nội ngăn Đại Phi lại, nói nhà chúng tôi không có chó. Nửa đêm nghe thấy tiếng chó sủa ngoài cửa, không được ra ngoài, nếu không sẽ gặp phải đồ bẩn. Cái này làm Đại Phi sợ quá. Bà ơi, bà nghĩ con lên 3 tuổi à? Đừng bịa ra chuyện để làm con sợ. Bà ăn nhiều muối hơn còn ăn cơm. Đi ngủ đi. Cứ như vậy Đại Phi miễn cưỡng đi về phòng. Ngày hôm sau bay đến nhà Gạo Nếp, nói với Gạo Nếp về đêm qua. Gạo Nếp sợ hãi khi nghe thấy. Không phải chứ Gạo Nếp, câu chuyện lừa dối trẻ em này bạn cũng tin. Trước đây tôi từng nghe chú thứ hai của tôi nói qua. Nghe đồn nói có một người xem video không nhấn like. Nửa đêm nghe thấy ngoài cửa có tiếng chó sủa. Hắn tưởng trong nhà có trộm, mau ra ngoài kiểm tra tình hình. Sau khi có kết quả, tìm thấy một cái đầu người trên một cái bàn đá. Cười với hắn. Gạo Nếp, bạn đang đùa ai vậy? Những gì bạn nói thật đáng sợ quá đấy. Tôi không tin. Đến nửa đêm, đúng như mong đợi, ngoài cửa lại vang lên tiếng chó sủa. Lần này Đại Phi không nhịn được nữa, lập tức đứng dậy chạy ra ngoài cửa. Tôi biết mà, câu chuyện hơn 10 mét đâu có cái quái gì vậy. Nếu có ma, tôi là ma. Nửa đêm bạn có nghe tiếng chó sủa ngoài cửa không? Mọi người bình luận khu vực nói chuyện mình gặp phải. Chú ý, hẹn gặp bạn trong phần bình